Chị không khẳng định Tiểu Vi có quan hệ gì mờ ám với người đàn ông kia, nhưng chị nghĩ em cần tìm hiểu mối quan hệ này cho rõ ràng. Em rất tin vào Tiểu Vi ạ. Chị thấy em yêu rất là mù quáng, yêu đến mức mà em không phân biệt được đâu là đúng hay sai hả em? Biết đâu đấy là một bạn bè hoặc là người thân của Tiểu Vi thì sao chị? Chị phản đối chuyện tình cảm của em ấy thì chị gây cho em rất nhiều áp lực. Sếp ơi, sếp có chuyện lớn dạ. Có chuyện gì vậy cô? Sao có thể xảy ra chuyện như vậy được? Có ai ở nhà không ạ? Anh có chắc là hiện tại bố tôi đang làm thuê ở ngôi nhà này không ạ? Đây là ảnh của ai vậy Tiểu Vi? Cô cậu đến là tìm ông chủ tôi có việc gì? Sao cô lại biết ngày xưa tôi gửi con vào trại mồ côi? Bây giờ bác chỉ cần trả lời cho cháu biết là có đúng hay không thôi ạ. Lúc đó tôi gửi con gái tôi vào trại mồ côi, lúc đó là cháu được 3 tuổi. Nhưng mà anh vừa nói thì rất là đúng với hoàn cảnh của tôi. Sao kia giống anh chú thế nhỉ? Đúng là anh đấy rồi mà. Chắc là bây giờ mình sẽ vào hỏi anh ấy về chuyện hôm trước mới được. Anh chú ơi, tôi có một chút chuyện muốn hỏi anh ạ. Mà Tiểu Vi em có chuyện gì mà đến tận đây tìm anh thế này? Hôm trước anh còn nói với tôi rằng ấy, anh biết thông tin về bố tôi. Anh còn hứa với tôi là khi nào xác minh được thông tin ấy thì anh sẽ đưa tôi tới đó. Vậy từ hôm đó đến giờ anh đã xác minh được thông tin của bố tôi chưa? Anh vẫn nhớ mà, anh không thể quên được lời hứa đó đâu. Anh sẽ giúp em tìm bố mà. Vậy anh đã hỏi được những gì rồi? Anh có thể nói cho tôi biết được không ạ? Hôm trước ấy, anh cũng có đến nơi mà ngày xưa em sinh sống ấy. Anh cũng có hỏi trưởng bản. Thì họ cũng có nói là ngày xưa có một người đàn ông đã đi nghĩa vụ và sau đó đưa một cô gái, tức là con của anh ấy, là vào trong trại trẻ mồ côi. Mà hoàn cảnh đó ấy, anh thấy rất giống là hoàn cảnh của em ngày xưa ấy. Anh Chu này, những điều anh vừa nói thì có là sự thật không? Nhưng mà anh cũng chưa dám khẳng định đó chắc chắn là bố của em. Những thông tin đó thì chúng ta phải cần xác minh thêm ấy. Ố, sao nhìn giống cô Tiểu Vi bạn gái của Chí thế nhở? Ồ, đúng là cô ấy rồi. Mà sao họ lại cầm tay thân mật với người đàn ông thế kia? Đúng là người đàn ông hôm trước mình đã gặp ở quán nước. Tôi chỉ cần một cái hy vọng thôi là đủ rồi. Suốt bao nhiêu năm trôi qua ấy, thì tôi mong rằng chỉ được gặp bố một lần. Và muốn hỏi bố một điều rằng tại sao ngày trước bố đi nghĩa vụ về mà lại không đến trại trẻ mồ côi để đón tôi. Tiểu Vi ạ, em đừng nghĩ như vậy. Anh nghĩ là bố em không đến đón em ấy thì chắc cũng có lý do của bố thôi. Mà sao họ nói chuyện với nhau thân mật thế kia? Lần trước mình đã nói với Chí rồi mà Chí không tin. Chắc chắn là có quan hệ gì mờ ám thì mới hẹn hò những chuyện như thế này. Mình phải đứng đây theo dõi một lúc xem cô ấy đã làm gì
Giờ trò gì sau lưng Chí nhà mình mới được. Tôi cũng chỉ mong là như vậy. Bây giờ nếu mà bố còn sống ấy thì tôi nhất định là tôi sẽ đi tìm bố bằng được. Thế hôm nay anh có bận gì không? Anh có thể giúp tôi là đưa tôi đến nhà đó để xác minh xem người đó có phải là bố ruột của tôi không? Anh đã hứa với em ấy thì anh sẽ làm, nhưng mà em phải thật bình tĩnh và giữ tâm lý nhé. Có thể chúng ta đến đó tìm thì sẽ thấy người đó, nhưng cũng chưa chắc người đó đã phải là bố của em. Mà em đừng đặt niềm tin vào đó quá nhiều để rồi lại thất vọng. Anh cũng hy vọng là đến đó thì người đó chính là bố của em. Tôi chờ ngày này cũng rất là lâu rồi. Cho dù có chuyện gì xảy ra đi nữa thì tôi vẫn sẽ đi tìm bố của tôi. Được rồi, thế thì hôm nay anh sẽ đưa em tới đó để xác minh xem đó có phải bố ruột của em không. Thế chúng ta đi thôi. Dạ vâng ạ. Lại còn chở nhau đi hẹn hò ở đâu nữa nhỉ? Chắc mình phải bảo Chí mới được. Alo. Chí à? Em đang ở đâu đấy? Em đang làm việc ở kho vật liệu chị ạ. Vật liệu nào? Vật liệu công trình của công ty chúng ta ấy, thì có chuyện gì với chị? Thế được rồi. Tiểu Vi ơi, Dạ. anh nghe nói là người đàn ông này đang làm thuê cho một gia đình giàu có ở nhất khu vực này. Bây giờ anh với em xuống đấy xem là ông có đấy nhé. Dạ vâng. Đi, chúng ta đi. Cô ơi, chú ơi, chú ơi, có ai ở nhà không ạ? Cô ơi. Tiểu Vi ơi, không biết là gia đình này họ đã đi đâu hết rồi ấy. Anh nhìn thấy cửa khóa hết này. Vâng, thế Hay thì chúng ta sang kia đợi một chút. vâng ạ. Anh Chu này, anh có chắc là hiện tại bố tôi đang làm thuê ở ngôi nhà này không ạ? Theo như bà hàng xóm mà ngày trước em sinh sống ở đấy nói ấy, thì ngôi nhà này đúng là ngôi nhà mà bố em đang làm thuê ở đây đấy. Này chúng ta cũng đã gọi nhưng mà không có ai ở nhà. Bây giờ cứ ngồi đây chờ một lát. Chắc một lát nữa thì gia đình họ cũng về đâu. Dạ vâng ạ.
của mình. Đây là ảnh hồi xưa của tôi và bố tôi còn giữ lại được duy nhất tấm ảnh này thôi. Vậy ạ. Tiểu Vi ơi, Dạ. ông kìa. Hình như ông về đấy. Tôi chào ông ạ. Chắc là đấy. Cái này có việc gì không? Thế cô cậu đến tìm ông chủ tôi có việc gì? Bác ơi, bác cho cháu hỏi là có phải bác đã tìm con suốt 20 năm vừa qua không ạ? Đúng rồi, tại sao cô cậu biết tôi đi tìm con của tôi? Thôi, mời cô cậu vào kêu nước xong nói chuyện tiếp. Vâng. Mời cô cậu ngồi. Vâng. Bác ơi, hôm nay cháu đến đây cháu có một chút chuyện muốn hỏi bác ạ. Bác ơi, bác cho cháu hỏi là ngày trước có phải là bác đã từng đi bộ đội đúng không ạ? Đúng là ngày xưa tôi có đi bộ đội, nhưng câu chuyện liên quan thì đến tôi đi bộ đội và cô cậu hỏi tôi cái chuyện này. Dạ, ngày trước lúc khi bác đi bộ đội ấy, thì bác từng gửi con của mình vào trại trẻ mồ côi có đúng không ạ? Đúng không? Tại sao cô lại biết ngày xưa tôi gửi con vào trại mồ côi? Bác không cần hỏi tại sao vì cháu biết chuyện của bác. Bây giờ bác chỉ cần trả lời cho cháu biết là có đúng hay không thôi ạ. Đúng, ngày xưa tôi đi bộ đội tôi có gửi con tôi vào trại mồ côi đó. Dạ vậy bác có thể cho cháu biết là khi bác đưa đứa trẻ vào trại trẻ mồ côi ấy thì bác có nhớ là lúc đó cô bé được bao nhiêu tuổi không ạ? Lúc đó tôi gửi con gái tôi vào trại mồ côi, lúc đó là cháu được 3 tuổi. Thế bác có nhớ là cô gái đó có điểm gì để nhận dạng không ạ? Con gái tôi có một nốt ruồi trên vai rất là rõ. Có đúng không Tiểu Vi? Có khi nào người đàn ông này chính là bố của mình không nhỉ? Thế bác có nhớ tên thật của con gái của mình tên là gì không ạ? Con gái tôi tên là Đặng Thị Thanh. Như vậy thì không phải là Tiểu Vi ạ. Vâng. Thế thì bác thử nhớ lại một lần nữa xem có phải là con gái mình tên như vậy không ạ? Con gái tôi làm sao mà tôi không nhớ. Thì cả đến lâu thế đâu nữa tôi cũng còn nhớ tên con tôi chứ. Lúc mà ông vừa nói ấy, thì rất là đúng với hoàn cảnh của tôi. Nhưng còn tên con gái ông vừa nói ra thì không phải là tên của tôi. Cũng có thể đây không phải là bố của em. Anh nghĩ là bây giờ chúng ta nên về rồi chúng ta sẽ xác minh thêm. Dạ vâng, tôi cũng nghĩ là như vậy. Tôi cũng đã đi tìm con gái tôi hơn 20 năm nay rồi nhưng mà chưa có tin tức gì. Bác có thể cho cháu biết là bác sinh năm bao nhiêu không ạ? Tôi thì sinh 1953, năm nay là vừa 73 tuổi rồi. Dạ vâng. Bác ơi, thế ngôi nhà này là của bác hả? Hiện tại bác đang làm công việc gì ạ? Nhà này không phải nhà của tôi. Trước khi tôi đi bộ đội về thì hoàn cảnh rất khó khăn cho nên là tôi cũng đến đây là giúp việc nhà cho người ta. Cũng hơn được 10 mấy năm. Vậy công việc của bác là gì ạ?
Công việc của tôi thì chỉ có phụ giúp gia đình thôi, lợn gà bèo cám củi đóm loanh quanh ở nhà thôi. Vì điều kiện gia đình tôi không có nhà cửa gì cho nên là tôi cũng ở đây coi như là đi làm thuê làm mướn để lấy cái chỗ cư ngụ hàng ngày thôi. Thế mọi người ở đây đối xử với bác có tốt không ạ? Nói chung là người ta cũng biết điều kiện hoàn cảnh của tôi, người ta đối xử như là người trong gia đình, người ta cũng thương hại với ăn uống ngủ nghê thoải mái, làm việc thì không nặng nhọc lắm. Vâng. Vậy thì hoàn cảnh của bác cũng khó khăn thật. Em ra đây anh có chuyện riêng muốn nói với em một chút. Dạ vâng. Bác ơi, cháu xin phép ạ. Các cháu cứ tự nhiên. Dạ vâng. Tiểu Vi ơi, như lời nãy ông vừa nói thì rất giống hoàn cảnh của em. Nhưng mà bây giờ chúng ta cũng không thể kết luận đây chính xác là bố của em được. Nên là anh nghĩ là chúng ta nên về để thu thập thêm thông tin, sau đó sẽ quay lại. Dạ đúng anh chú ạ. Em thấy là giống hoàn cảnh của em. Em mong rằng chúng ta về điều tra đây chính là bố của em ấy. Thế có đúng là trên vai em có một nốt ruồi như lời của ông nói không? Dạ đúng anh chú ạ. Vậy thì chỉ khác mỗi tên thôi đúng không? Vâng. Bây giờ anh nghĩ là chúng ta nên về nơi mà em ngày xưa sinh sống ấy, để hỏi người dân ở đó để tìm thêm thông tin. Sau đó mình sẽ xác minh xem đây có phải là bố của em không. Dạ vâng ạ. Bây giờ chúng ta vào chào bác xong rồi chúng ta về nha. Dạ, bác ơi, cháu xin phép bác nhá, cho bọn chúng cháu về luôn ạ. Thế tôi gọi về nhá. Vâng. Thế trong nhiều năm tôi cũng chưa có thông tin gì con gái tôi. Thế cô cậu mà điều tra được có vấn đề gì thì cũng thông tin cho tôi biết. Dạ vâng ạ. Cháu chào bác ạ. Vâng, thế Về trước cô cậu ạ. về nhé. Vâng. Cháu về đây. Vâng, vâng. Cháu về bác. Bây giờ chúng ta về thực hiện. Dạ em cũng đã tổng hợp số liệu của các tuần vào đây rồi ạ. Đây là số liệu tháng, bây giờ xem quý 1 của mình đã đúng chưa ạ? Cô làm như này rất là tốt đấy. Đây ạ, còn là phiếu xuất kho hàng mới rồi. Số lượng xuất ra của ngày hôm qua đúng không? Vâng ạ. Số lượng này cũng rất là lớn. Chị ơi, chị có chuyện muốn nói với em. Dạ, vâng ạ. Cô Hoài, cô cứ đi làm việc đi. Tôi có một chút chuyện riêng nói chuyện với chị. Dạ vâng ạ, em chào sếp ạ. Chào cô nhé. Chị Mai, thế có chuyện gì mà chị đi từ nhà đến tận công trường này tìm em vậy? Sáng nay chị đi thể dục, chị gặp Tiểu Vi. Tiểu Vi á? Tiểu Vi làm sao chị? Không sao, nhưng chị gặp Tiểu Vi đang nói chuyện cùng với một người đàn ông rất là thân mật. Sau đó họ đã lên xe và chở nhau đi. Chắc là đi hẹn hò ở đâu đó rồi. Chị nói gì cơ? Tiểu Vi ngồi lên xe máy đi cùng người khác á? Dạ vâng, thôi để em thử điện cho Tiểu Vi một cuộc xem như nào. Ơ nhỉ, sao cô ấy không nghe máy nhỉ? Đang đi hẹn hò với người đàn ông kia thì làm sao mà nghe máy của em được.
Chị không khẳng định Tiểu Vi có quan hệ gì mờ ám với người đàn ông kia, nhưng chị nghĩ em cần tìm hiểu mối quan hệ này cho rõ ràng. Chị Mai này, em sẽ hỏi Tiểu Vi chuyện này thật là rõ ràng. Không phải là chị không thích Tiểu Vi mà chị lại có thiện cảm như vậy với Tiểu Vi ạ. Không phải là chị không thích Tiểu Vi, nhưng chính mắt chị đã nhìn thấy cô ấy đi cùng với người đàn ông khác. Nếu cô ấy yêu em thì không có chuyện cô ấy đi cùng với người đàn ông khác thân mật như vậy. Chị Mai này, em rất tin vào Tiểu Vi ạ. Tiểu Vi yêu em rất là thật lòng chị ạ. Chắc chắn là có một việc gì đó thì cô ấy mới ngồi lên xe của người khác chị ạ. Chị thấy em yêu rất là mù quáng, yêu đến mức mà em không phân biệt được đâu là đúng hay sai hả em? Trước khi chị phán xét một điều gì đó ấy, thì chị phải tìm hiểu thật là kỹ chị ạ. Biết đâu đấy là một bạn bè hoặc là người thân của Tiểu Vi thì sao chị? Chị không nghĩ làm sao được. Em xem, 3 lần chị gặp cô ấy thì 2 lần chị thấy cô ấy đi cùng người đàn ông khác, nên chị phải nói. Chị cứ bình tĩnh, em biết là chị rất là lo cho em. Nhưng mà chị biết này, chị phản đối chuyện tình cảm của em ấy thì chị gây cho em rất nhiều áp lực không chị Mai? Chị chỉ muốn em tỉnh táo lại và nhìn nhận lại mối quan hệ yêu đương của mình. Lúc nãy chị đã theo dõi rất lâu để xác minh là chị không nhìn nhầm. Em cũng đã lớn rồi ấy, thì em sẽ biết là chuyện gì nên làm và không nên làm chị ạ. Điều chị đáng buồn ở đây không phải là vì cô ấy, mà mỗi lần chị nhắc đến chuyện tình cảm giữa em và cô ấy thì em sẵn sàng gạt bỏ lời nói của chị và đứng ra bênh vực cô ấy, dù không biết là đúng hay sai. Chí này, chẳng lẽ tình cảm của chị em mình bấy lâu nay không đủ để em tin tưởng chị chút nào hay sao? Chị này, không phải là em không tin chị, nhưng mà em không muốn chị là ngăn cản chuyện tình cảm của em với Tiểu Vi chị ạ. Mong chị thông cảm cho em. Chị nghĩ em nên xem lại mối quan hệ này, chứ cứ như này chị thấy không ổn đâu. Dạ vâng ạ. Em cảm ơn chị rất là nhiều. Để em sẽ tìm hiểu lại chị ạ. Ừ. Alo ạ? Dạ, anh nói cái gì ạ? Vâng ạ. Sếp ơi, sếp có chuyện lớn rồi ạ. Có chuyện gì vậy cô? Dạ thưa sếp, có một chiếc xe đang chở vật liệu trên quốc lộ 2 xe và đã xảy ra tai nạn trên đường rồi ạ. Cái gì? Sao có thể xảy ra chuyện như vậy được? Dạ, theo thông tin mọi người báo đến thì chiếc xe chở gạch của bên mình đã bị va chạm với một xe chở bồn bê tông ạ. Thế cô, thế người có bị làm sao không cô? Dạ, xảy ra cũng khá là nghiêm trọng đấy ạ. Được rồi. Người thì đi cấp cứu rồi, còn xe thì hỏng cũng khá là nặng ạ. Cô ơi, bây giờ tôi và cô đến hiện trường xem như thế nào. Chị ơi, bây giờ chị đi về đi, bây giờ em đang có một chút chuyện của công ty, bây giờ em phải đến đó giải quyết luôn. Chuyện tình cảm thì em với chị nói sau nhé. Thôi em cứ đi giải quyết công việc đi cho chị ạ. Anh Trung, sao anh lại dừng ở đây? Bây giờ trời cũng rất là nắng ấy. Chúng ta vào đây uống thêm nước ạ, rồi anh đưa em về. Đi cả đôi. Thôi vào đây. Đây, ngồi đây Tử Vi. Vâng. Anh ơi, cho em gọi nước ạ. Vâng. Em gửi menu anh chị không thì. Anh ơi, cho em 2 cốc trà chanh. Vâng. Tiểu Vi này, hôm nay bác ấy kể ấy, thì hoàn cảnh rất giống của em luôn. Bác ấy có nói là bác ấy cũng đã từng đi lính về và gửi con vào trại trẻ mồ côi.
Thật sự là anh thấy là rất là giống hoàn cảnh của em bây giờ đấy. Dạ vâng, lúc đầu thì tôi cảm thấy rất là hy vọng đó là bố của tôi. Nhưng về sau khi ông ấy nói tên con gái của mình ra thì tôi thấy không đúng tên của tôi mà lại tên khác. Nên điều đó anh mới khẳng định là chưa chắc đấy là bố ruột của em đâu Tiểu Vi ạ. Em cũng nghĩ về chuyện đó anh Chu ạ. Em gửi nữa anh chị. Dạ vâng ạ. Nếu những đặc điểm đều giống nhau thì tại sao tên lại khác? Anh nghĩ ấy, một là do ông đấy đã đổi tên của em, còn hai ấy, là người dân nhớ không chính xác, còn ba ấy, thì là do chúng ta tìm hiểu quá nhiều thông tin nên đã bị sai lệch ấy. Nhưng mà cũng có một khả năng. Khả năng gì vậy à anh Chu? Cái hoàn cảnh của ông ấy thì rất là giống em, nhưng mà chúng ta cũng không thể kết luận đó là bố ruột của em được Tiểu Vi ạ. Em uống nước đi. Vâng. Tôi mời anh uống nước nhé. Anh nói cũng rất đúng đấy. Lúc tôi gặp ông đấy tôi có cảm giác rất là lạ. Cứ ngỡ như suốt bao nhiêu năm qua tôi tìm lại được bố ruột của mình đó. Anh hiểu, nhưng mà em phải bình tĩnh. Em đừng hy vọng nhiều quá để rồi lại thất vọng Tiểu Vi ạ. Em cũng sợ lắm anh Chu ạ. Em sợ cuối cùng người đó không phải là bố của em. Em sợ mình lại phải tiếp tục đi tìm một người mà em thậm chí còn không biết đang ở đâu nữa anh Chu. Em đừng suy nghĩ gì nhiều. Ít ra bây giờ chúng ta cũng có một tia hy vọng. Chỉ cần có một tia hy vọng này thì chắc chắn em sẽ tìm được bố của mình. Vậy bây giờ chúng ta phải làm gì hả anh Chu? Trước tiên ấy, anh phải hỏi xem về thông tin của ông đấy. Sau đó ông đấy công tác ở đâu và mọi người có biết về ông đấy hay không, và thời gian ông đấy đã xuất ngũ, và lúc đó ông đấy đã gửi con vào trong trại trẻ mồ côi. Chúng ta đều phải xác minh lại hết xem đó có đúng sự thật hay không. Nếu những thông tin đó đều trùng khớp thì sao? Để khi đó chúng ta có cơ sở để xác nhận tình cha con Tiểu Vi ạ. Bây giờ cuộc sống của anh cũng khá giả rồi. Nếu mà em có cần anh giúp đỡ gì trong công việc cầm tìm bố ấy. Ý anh là xét nghiệm ADN á? Đúng vậy. Nếu có thể gặp được ông ấy và ông ấy đồng ý ấy, đó sẽ là cách chính xác nhất để hai người có biết là bố con ruột hay không. Em chỉ mong ngày này đến thật là nhanh thôi. Tất nhiên rồi Tiểu Vi ạ. Trước kia anh đã làm tổn thương em, nên bây giờ anh muốn bù đắp cho em. Nhưng em không muốn làm phiền tới anh. Em đừng nói như vậy. Chuyện này không phải làm phiền. Anh chỉ muốn giúp em tìm lại bố thôi. Em cảm ơn anh rất nhiều. Hôm nay anh cũng đã đưa em đến nhà ông đó để xác minh. Nhưng mà bây giờ cũng chưa chắc chắn đó là bố ruột của em. Anh chỉ cần em không bỏ cuộc thì chắc chắn anh sẽ giúp em tìm lại bố. Nhưng nếu cuối cùng người đó không phải bố ruột của em thì sao? Thì chúng ta tiếp tục tìm. Nhưng tìm bố cho em không phải là chuyện bỏ cuộc giữa chừng. Chỉ cần một chút hy vọng thì chúng ta vẫn phải đi tìm tiếp. Nhưng bây giờ anh sẽ giúp em xác minh thêm thông tin. Nhưng em đừng vội kết luận. Dạ vâng, trong chuyện này thì em phải thật bình tĩnh anh Chu ạ. Anh tin rằng con đường phía trước dù có khó khăn thế nào nữa thì em cũng tìm được bố của mình thôi Tiểu Vi ạ. Em cảm ơn anh rất nhiều. Vì lần này anh cũng đã giúp đỡ em để tìm bố ạ. Không có gì đâu Tiểu Vi ạ. Anh chỉ mong rằng một ngày nào đó em sẽ đứng trước mặt bố và nói rằng bố ơi, con tìm được bố rồi. Như vậy là anh sẽ rất là vui đấy Tiểu Vi ạ. Dạ vâng, em cũng chờ ngày này cũng rất là lâu rồi. Chỉ mong là sẽ nhanh đến ngày đó thôi anh ạ. Em uống nước đi. Tôi cảm ơn anh. Hôm nay anh đã bỏ công việc và đi cùng tôi nửa ngày hôm nay để đi tìm bố. Nhưng mà cuối cùng vẫn không thấy. Bây giờ anh mà về anh có thông tin gì mới thì anh hãy báo cho tôi biết rồi nhé. Được rồi, em yên tâm. Có thông tin gì anh sẽ báo cho em luôn. Dạ vâng. Bây giờ thì tôi cũng có một chút việc bận ấy. Chắc là tôi xin phép anh là tôi đi trước thôi ạ. Bây giờ anh sẽ về và hỏi thêm thông tin. Hy vọng rằng em sẽ sớm tìm được gia đình của mình. Dạ vâng ạ. Tôi xin phép tôi đi về trước nhé. Đi về trước ạ. Tiểu Vi ơi, em đừng suy nghĩ gì nhiều nhá. Anh sẽ cố gắng tìm bố tặng cho em. Em cảm ơn nhé.
bạn đưa kem cho. Đây cho bao đây. Đây. Đây, một bao đây rồi. Báo lại cho tiền cho em nhé. Củ này rất là ngọt. Chắc là mình phải hái một củ hồi mang ra chợ bán mới được. bọc như thế này rồi mang ra chợ bán mình sẽ bỏ bọc ra, không mình gửi
về thì sẽ thấm hết. Chắc là đủ rồi đấy.
cô ơi. Như 1 cân. Chào bán 15.000 một cân cô ạ. Có 1 cân nhá. Dạ vâng. Rồi, ủa này ngon lắm cô ạ. Thế ngồi đi chị ơi. Và 1 cân 3 bà ạ. 1 cân là 15.000. Cho quả bé cái tí 20.000. Vâng, lấy một quả bé nữa nha bà nhá. Đây, 1 cân rưỡi. Cảm ơn bà nhé. Chị em mua ổi đi hả? Vâng. Chị nhặt đi ạ. Ổi này em vừa đi hái ở vườn để ngon lắm chị ạ. Còn túi to à? Các em có mỗi túi hồng này đi chị ạ. Cô ơi mua ổi đi cô ơi. Bà em mua ổi đi hả? Quả tròn tròn. Chị lấy bằng ngày ạ? Vâng. 4 cân đó. Của chị 3 cân chị ạ, 45.000. Cô ơi mua ổi đi cô ơi. Thử làm đấy. Vâng, em cảm ơn chị nhé. Mua ổi đi chị ơi. Chị ơi mua ổi đi chị ơi. Chị ơi mua ổi đi chị ơi. Chị ơi mua ổi đi hả? Em bán 15.000 một cân chị ạ. Tuổi này em vừa hái ở vườn ngon lắm chị ạ. Cô ơi mua ổi đi cô ơi. Đấy, bà mua ổi đi hả? Ngon lắm bà. Bà mua cho cháu 1 cân, cháu bán 15.000 một cân thôi. Chị lấy mấy cân ạ? 2 cân. Chị lấy thêm một quả bé để cho 2 cân nữa chị nhé. Không phải cháu hết rồi bà. Đây chị ơi, chị 2 cân này. 30.000. Bà lấy 1 cân hả bà? Đây cháu lấy bà 1 cân nhá. 15.
Cảm ơn bà nhé. Đủ chưa? Đủ rồi bà. 15.000. Đủ ạ. Cảm ơn bà. Bà ơi, bà muốn ngồi đi bà ơi. Bà ơi, mua ổi đi bà ơi. Chị ơi, mua ổi đi hả? Dạ ổi ngon lắm chị ạ, em vừa mới đi hái ở vườn về. Bán bao tiền một cân? Em bán 15.000 ạ. Cho chị 2 cân. Dạ vâng. Ừ, 2 cân hả chị? Ừ. Của chị 2 cân. Bán mổ đi thôi. Chị ơi, mổ đi chị ơi. Chỗ này cũng còn 1 cân là hết rồi. Chú ơi, mổ đi chú ơi. Cô ơi, mổ đi cô ơi. Cái này ngon lắm nhỉ? Vâng ạ, ổi này ngon lắm cô. Sợ chua không? Cô không chua đâu, ngon lắm. Tôi lấy bằng ý khoản. Anh lấy nốt cho cháu. Lấy nốt. Cứ mỗi mình không ăn á. Vâng. Lấy cho 1 cân đi cô nhé. Đây, 1 cân. Cái tiền 15.000. Cảm ơn cô cũng còn lại rồi. Cháu gửi cân với bao tải đi nhé. Cháu về trước luôn đây ạ.
Dưa của mình đợt này cũng có quả rồi đấy.
Trời hôm nay oi quá. Nhanh quá. Và mấy hôm nữa mình ra chợ sẽ mua một người bà con mình đi tiếp.
cà trắng này được ra nhiều quả quá. Thế này mình xử lý về để nó không đứt túi.